Yes. So to be in one of the suttas in the Majjhima Nikaya called Dakkina Vibhanga Sutta. So in this sutta, Buddha explains about the merits of offering for different individuals. Trong một bài kinh của Trung Bộ Kinh thì Đức Phật cũng đã nói đến việc lợi ích của việc bố thí đối với nhiều đối tượng bố thí khác nhau. It says that in this sutta, it says that if somebody offers somebody, let it be a monk, let it be a lay person, if somebody is taken the three refugees and practicing the Dhamma, is trying to practicing the Dhamma and to attain the first stage, the Sotapanna stage, the stream entry stage. If somebody is trying to attain that stage by the practice, by taking sila and by taking the refugees, and that if somebody offers that kind of a person, it will give benefits. It will give benefits in immeasurable time, in immeasurable number of lifetimes. Trong bài kinh đó thì có nói đến việc là chúng ta bố thí với một vị tăng hoặc là thậm chí là một vị cư sĩ, nhưng mà vị đấy đang thực hành, đang quy y tam bảo, đang giữ giới, đang thực hành để có thể chứng ngộ được các tầng thánh, ít nhất là tầng thánh thứ nhất và các tầng thánh cao hơn, thì vị đó là người xứng đáng cúng dường, và cái lợi ích khi mà mình cúng dường với vị đó nó có lợi ích đến hàng ngàn kiếp, rất nhiều kiếp không thể kể được. So we see from this Dhamma explanation from the Buddha, we see that taking of the three refugees and practicing the Dhamma is a very important factor which determines which is a decisive factor for the wholesome karma to have more benefits. Như vậy thì việc quy y tam bảo cũng như là việc thực hành pháp, thực hành chánh pháp là một yếu tố quyết định, một yếu tố cốt lõi cho việc là quyết định là cái lợi ích của việc cúng dường của mình nó lợi ích đến mức nào. And the commentary very specifically explains about a hierarchy of how this wholesome karma gets increased one by one. Say it starts from the upasaka. If somebody is taken the precepts, the three refugees, and become upasaka and practicing, so to offering that person, it will give that amount of benefits. So then after that, the commentary explains about it will give more results if the sila is higher. So if it is a samanera, a novice monk, an apprentice monk, or a nun, then it will give more benefits. So if somebody is practicing, taken the higher ordination, a monk or a nun, then the benefits to offering that person, offering that monk or nun is much higher. Và cũng trong bài kinh đó thì nó nói về một cái tầng, các cấp độ trong việc làm thực hiện phước thiện là bố thí của mình. Thì với một vị đó mà quy y tam bảo cũng như là giữ giới, giữ càng nhiều giới thì vị ấy sẽ càng đáng kính và đáng cúng dường, và cái mức độ bố thí sẽ cao hơn. Ví dụ như là tầng thấp nhất, cái mức độ thấp nhất của chúng ta đó lúc đó là giữ 8 giới. Và các vị giữ 8 giới vẫn là một vị rất là đáng cúng dường, và trên vị đó sẽ là những vị sa di, những vị sa di nhỏ, thì những vị đấy sẽ giữ nhiều giới hơn 8 giới, và những vị sau đó là sẽ đến các vị tỷ khưu và những cái vị trưởng lão. Khi mà các vị đấy giữ càng nhiều giới hơn thì cái mức độ và cái lợi ích của việc cúng dường sẽ cao hơn, và theo cái từng cấp độ, và từ cấp độ từ 8 giới và lên đó là các vị tăng, các vị sa di, các vị tăng phía trên. Như vậy thì những người nào mà giữ càng nhiều giới sẽ là càng ở cấp độ cao hơn trong cái cấp độ của việc cúng dường và bố thí. So then in that commentary, it's very specifically mentioned that there might be the most junior position of in the order. It can be somebody who's a junior monk, a samanera, a novice monk, and that monk might not be practicing the higher
Dhamma, say he's not practicing the meditation or something very deep in Dhamma. He's not working on that kind of a thing. But at the same time, that monk is doing some work only. Say, for example, he's just taking care of a building, let it be. So maybe he's just doing some duties for the senior monks or the monastery. So even for that kind of a person, the merits by offering is high. Trong chú giải cũng nói về một trường hợp là kể cả các vị Sa-di, các vị đó thì chưa thực hành quá là sâu sắc giống như các vị trưởng lão trong việc là thực hành pháp và tiến tới chứng ngộ các tầng thánh, thì các vị đó mặc dù vậy nhưng mà các vị đó vẫn giữ giới và các vị đó thực hiện các bổn phận của mình như là một vị Sa-di, chăm sóc một ngôi làng, chăm sóc cho ngôi chùa của mình, giúp cho các vị trưởng lão thì kể cả như vậy thì vị đó vẫn là một bậc đáng cúng dường, và cái lợi ích khi mà bố thí cúng dường đối vị đó cũng được rất là đáng kể. And it says that if these ordained individuals, the monks or the nuns, if they are practicing sila well, the merit is much higher. If they are practicing the samadhi, the concentration, meditation, and attained jhana and all, the merit will be much higher. Then if they are practicing vipassana, then it will be much higher, like that. So in this way, the hierarchy is explained. Dạ vâng, và tiếp tục với các cấp độ thì với các vị Sa-di mà thực hành giữ giới, đó là một cấp độ, và cấp độ bố thí cao hơn là các vị đấy có thực hành thiền chỉ, tức là thiền samatha, thiền định, và cấp độ cao hơn nữa là các vị đấy có thực hành thiền tuệ, tức là thiền vipassana. Đó là các cấp độ cao dần lên của các bậc xứng danh đáng cúng dường. So, and in this sutta, it further explains about the higher stages, like if say for the Sotapanna stage, then the Sakadagami. So like that, it explains about the higher stages where the merits become much higher. Tương tự như vậy thì các tầng thánh đạo cũng vậy, thì các tầng thánh đạo thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, thì càng tầng thánh đạo càng cao thì quả của bố thí cúng dường sẽ càng lớn. And further, it explains about offering to the sangha. So offering to the sangha, it can happen in many ways. So it says that offering the sangha will give more benefits than offering an individual. Và nói đến việc cúng dường một tăng đoàn thì tất nhiên cúng dường một tăng đoàn, cúng dường nhiều người sẽ tất nhiên có nhiều lợi ích hơn so với việc cúng dường từng cá thể. So to offer the sangha, the word, the literal meaning, it means that a group of monks. Like literal meaning is just the group. So in the context of the sasana, it means a group of monks. But the commentaries, it very specifically explains if somebody cannot offer, for some reason that somebody cannot offer to the group of monks, but still invites at least one monk or one nun, and then with the intention of offering the sangha, then the merits will be much higher. So having the object as the sangha is a very important thing to make the merit, the results much higher, much beneficial. Như vậy thì một tăng đoàn là gì thì theo chúng ta sẽ thấy là một tăng đoàn là một nhóm các vị tăng. Tuy nhiên thì ở trong chú giải thì đã giải thích rõ là khi mà mình cúng dường cho một nhóm các vị tăng, còn nếu mà khi mà chúng ta không thể nào mà tụ tập và không thể nào mà thỉnh được đến một nhóm các vị tăng thì chúng ta có thể cúng dường đến một vị tăng, nhưng mà tác ý cúng dường cho cả một tăng đoàn, cho cả một nhóm các vị tăng, thì như vậy thì lợi ích của việc cúng dường nó sẽ cao hơn. Tức là nó phụ thuộc rất nhiều vào việc tác ý của mình, là đối tượng tác ý của mình là cả một tăng đoàn chứ không phải là một vị tăng riêng lẻ, thì khi đó thì lợi ích của việc cúng dường sẽ cao hơn. So from this, I have answered and fulfilled the request in very brief for the topic of the Dhamma talk, but I would like to elaborate on a couple of things for your knowledge. Dạ vâng, và đó là những phần
mà ngài muốn nói về câu hỏi và câu hỏi của Sơ Romedak tác giả ý về đây là những phần rất là ngắn gọn về vấn đề là lợi ích của việc bố thí cúng dường đối với các vị tăng. So all the things which I explained before is about the virtue, the quality of the recipient. And in this sutta, it explains about another 3 important factors which makes the merits much, the result of the merits much higher, much beneficial. Trước đó thì chúng ta sẽ bàn luận về việc là giữ giới và chủ yếu là về giới hạnh, về đức hạnh của các vị mà chúng ta cúng dường và bố thí tới. Và ngoài ra thì trong bài kinh thì còn nói đến 3 yếu tố khác cũng ảnh hưởng đến cái việc cái quả bố thí cúng dường của mình. So the first factor is from the point of the donor, the person who is giving. So if the person has taken a sila, right? If he's a silaful person, he has a lot of virtue, then the result, the benefits of the dana is going to be high. So taking the sila is much higher. So in our country, usually, like we know, we practice the 5 sila, but we know sometimes that the 5 sila, there can be a breaking of precepts. So usually before any kind of a wholesome activity, say if it is a dana like this, so the first thing that the sangha do is when they arrive at the lay person's home, is to give sila, to make the sila pure again. If it is if there is some impurities, so it's kind of a reinstating of sila. So that kind of a thing we practice in our country, because to make the wholesome karmas give more benefits. Dạ vâng, và một yếu tố đó là giới và đức hạnh của chính người bố thí. Thì người bố thí là người có giữ giới, là người giữ trọn vẹn 5 giới, thì quả phước báu của việc bố thí nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Và ở đất nước của ngài thì ngài có nói về đất nước của ngài, thì ở đấy khi mà thực ra là hầu hết mọi người sẽ giữ giới, giữ 5 giới. Tuy nhiên thì đôi khi chúng ta sẽ phá giới một cách tức là không, mình phá giới mình không rõ, nên là thực sự là để giữ giới trong sạch. Và trước khi cúng dường, khi mà mọi người cúng dường đến chư tăng chẳng hạn, thì trước khi cúng dường thì thường chư tăng sẽ tụng bài giới để để cho giới của người bố thí trở nên trong sạch hoàn toàn, và từ đấy thì cái phước thiện nó sẽ được trọn vẹn hơn và nó sẽ được nhiều lợi ích hơn. Và vì vậy mà một yếu tố nữa đó chính là việc người giữ giới, người bố thí sẽ cần giữ giới và có giới trong sạch. So the second point, the second factor, it's about the way, about the means that the thing, the requisites that the lay people are offering to the monks or whatever the other party, to the receiver. So which means that if the wealth, if the requisites are obtained in a proper way, by a proper livelihood, in a righteous way, it will give more benefits than it is not, right? So which means that if the requisites are obtained in a wrongful way, wrongful conduct, then the benefits will be less. Dạ vâng, và yếu tố thứ hai đó chính là về vật phẩm cúng dường. Thì khi mà mọi người trao túi vật dụng hoặc là những vật phẩm tới các vị tăng, thì những vật phẩm đó có được nhờ chánh mạng, nhờ những hành động đúng theo chánh pháp, thì nó sẽ có nhiều lợi ích hơn là những cái vật phẩm đó lấy được từ tà mạng, từ những việc làm sai trái. Và vì vậy mà khi mà có được những cái túi vật dụng đó có được từ chánh mạng, từ những hành động đúng, thì sẽ có được nhiều lợi ích hơn. So, but that doesn't mean that somebody's livelihood is impure, that person cannot do the offering. So it doesn't work in that way. Like it doesn't imply that you do not to give, not to dana if the livelihood is not good. And so what it means that it's kind of a comparison, right, in terms of the results, right? So in whatever the means, if somebody is practicing dana, it will be helpful for their parami to attain nibbana one day.
Dạ vâng, như vậy thì cũng không hẳn là việc ai đó có việc làm sai trái, từng có việc làm sai trái hay là có tà mạn hoặc là những việc làm không đúng thì là sẽ không được phép cúng dường. Ở đây chỉ muốn nhấn mạnh về việc cái so sánh là việc là chúng ta sẽ có cái vật dụng của chúng ta cúng dường lên thì nếu mà nhờ tránh mạng nó sẽ tốt hơn là tà mạn, đúng không? Và cái tránh kiến đúng sẽ tốt hơn là việc là mình làm những hành động không đúng. Tuy nhiên thì bất kỳ một ai đó khi mà đang thực hành việc bố thí thì đều là một cái thực hành đúng và được khuyến khích để có thể là một cái duyên, là một cái phước để có thể chứng ngộ niết bàn tương lai. So the third factor, it is regarding the mind. Two aspects regarding the mind. The first one is about having a pure and a very happy mind with lot of faith, lot of saddha. So that's the first aspect. And the second aspect regarding the mind is it's about the acceptance and the belief of the karma and vipaka, right? So which means that if somebody knows that by offering this, making this dana, it will give me good results in the future, right? Which means I'm doing a good action right now, and in the future it will yield wholesome benefits in the future. So if somebody have this belief, then it's a very important factor to make that merits, the yield of the merit much higher. Và yếu tố thứ ba nó là liên quan đến tâm của người bố thí cúng dường. Tâm của vị ấy, thứ nhất thì tâm vị ấy là một cái tâm trong sáng, hỷ lạc và có tín tâm với tam bảo. Và ngoài ra có một yếu tố quan trọng nữa là vị ấy là một người tin vào nghiệp và quả của nghiệp. Vị ấy biết rằng là vị ấy đang làm một cái phước thiện là bố thí đến các xuống trường chư tăng và phước thiện này sẽ mang tới lợi lạc cho vị ấy rất nhiều trong các kiếp này và những kiếp vị lai. Okay, so I explained about the four factors. Can somebody tell me the four factors? Và như vậy thì ngài đã nói về tất cả 4 các yếu tố để có thể có một phước thiện về việc bố thí cúng dường tốt nhất. Thì bây giờ không biết là có vị nào có thể nhắc lại về các yếu tố đó được không? Can someone tell? First one is Người có thể nói tiếng Việt, mọi người sẽ Như là đấy, sư có giảng 4 cái yếu tố ảnh hưởng đến cái quả máu của việc cúng dường. Mọi người có ai nhớ 4 yếu tố ấy? sit comfortable. Thực ra 4 cái chính. Một là người nhận, đây là chư tăng. Cái thứ hai là người cúng dường. Cái thứ nhất và cái thứ hai đều bị ảnh hưởng bởi giới của người nhận và người thực hành bố thí và người cho. Và cái yếu tố thứ ba là cái chính mạng, cái sự chân chính của cái tài sản mà người bố thí làm ra. Ví dụ như là mình bố thí chư tăng bằng những cái số tiền mà mình lấy từ công việc gọi là sát sinh, thì cái quả báo nó sẽ không bằng cái việc bố thí cúng dường, bằng cái việc là mình kiếm sống một cách chân chính, chính mạng, thì cái quả báo nó sẽ nhiều hơn. Và cái thứ tư là cái tâm khi mà mình bố thí cúng dường thì với cái trạng thái tâm nó càng trong sạch, nó càng cao thượng, thì cái quả báo khi mà mình thực hiện được về sau nó càng lớn hơn. Ví dụ như là những cái một người bố thí với tâm hoàn toàn rất là hoan hỉ, vui vẻ và tưởng nhớ đến những đức hạnh của chư tăng với cái đức tin trong sạch vào nghiệp và quả của nghiệp thì quả báo rất là lớn. So there's 4 factors. The first is the receiver. Yes, the quality of the receiver. Quality of the receiver. And the second is the quality of the donor. Yeah, quality in the sense the sila. And the third is how the donor acquire their Yes. prerequisite. And the fourth is the mind state of the donor who are donating. Yes, mind stating like especially with the karma and vipaka, which means that
you know the karma, right? Yeah. I'm doing a good karma. You have to know it. Yes. If somebody doesn't know it, then that means that that person doesn't have the acceptance or the belief of the karma, which means that there are people who in this world who some religions especially they believe and accept the theory or the teaching of the karma, right? But there are people who doesn't do that, but still they do good things. That's also a wholesome karma, right? Yes. That is also a wholesome karma, but it doesn't have that factor of accepting it. So because of that, their karma is not slightly. It's what do you call it? It has less benefits than of the other party. Dạ vâng, và như nãy thì Sơn cũng đã nói lại về tất cả bốn yếu tố. Yếu tố nhất là yếu tố về giới của người được bố thí, và yếu tố thứ hai là giới của người bố thí. Thứ ba là việc là các thứ vật dụng đó thì mình có được cái thứ vật dụng trong tâm đó là từ chánh mạng. Và thứ tư là việc là tâm của bố thí cúng dường lúc đó là cái tâm hoan hỷ có tín tâm, và đồng thời cái quan trọng nhất đó chính là tin vào nghiệp của người. Tức là sao? Tức là biết là người bố thí cúng dường thì người đấy biết rằng là mình đang làm một cái nghiệp thiện, và biết rằng là cái nghiệp đấy nó chủ quả một cái quả rất là tốt trong hiện tại và vị lai. Tức là vị ấy biết rằng là mình đang làm một cái phước thiện. Cái nếu mà ai đó cúng dường mà không biết rằng mình đang làm một phước thiện thì việc đó không hẳn là giống như là mình biết về nghiệp của nghiệp. Và vì vậy mà khi người đấy quả báo và cũng như là quả báo khi mà mình bố thí cúng dường nó sẽ ít hơn so với việc là mình biết rằng là mình đang làm một cái việc rất là một phước thiện, một cái việc thiện mà được đáng được tôn kính. Yes. So we'll have the question and answer session. Yes. Giờ chúng ta mình có hỏi mọi người câu hỏi sẽ không kể cả ngoài chủ đề này. Mọi người có thể hỏi những câu hỏi gì về nghiệp hay tạo nghiệp hay nhiều thứ này. Bạch sư là cho con xin hỏi là khi mà con bắt đầu học về thực hành Phật pháp ấy, hành thiền ấy, thì con muốn nghiên cứu về kinh điển thì con bắt đầu từ cái cuốn kinh nào? Dear Bante, I am starting to learn about practicing Dhamma and practicing meditations, and I would like to ask you whether you will recommend any sutta so that we can gain more benefits while we practice meditation. For what he wants for meditation? Yes, and want to know some sutta so can help him to practice. Like he want to know what is the segment, like the first book he should read in the Tipitaka to learn. Like that. In the Tipitaka to learn Tipitaka, like learn Dhamma for benefit while you meditate and Such a difficult question. Difficult question in a sense. I would say like if somebody likes to read a lot, then they can start reading maybe Bhikkhu Nikaya or any Nikaya, they can start reading it. But the problem would be that to understand it properly, then you need the support of the commentaries, and to read the commentaries properly, then you need to know the Pali language itself, right? So like that you have to know, and even let alone if you know the Pali language, then it doesn't mean that you can learn Dhamma. You need a teacher to show this the connections, and because it's very easy, and you find some very skilled monks and lay people, still they get the grammatical side of it, the Pali knowledge, the grammar they know, and they have the Saddha, faith on Dhamma, but when they start learning things, then what happens, because of they don't get the help of a teacher, if there's no person to guide, then sometimes they come across wrong interpretations. So for a very beginner at a zero level, I do not recommend anybody to start reading the Tipitaka. It's quite difficult, but
but it's, there's something called something is better than nothing. If someone is doesn't have a teacher, and then they may accumulate a lot of merits by reading it. My recommendation is to find, like, I know that there are a lot of Theravada teachers in Vietnam, and find a teacher who explains the Dhamma together with Pali and the commentaries, not only the Pali and commentaries, and maybe to listen to Dhamma talks from a teacher who interpret Dhamma in this way will be beneficial. And I believe, like, and it's like, and I believe, I'm not sure the case in Vietnam. There are some books which explains the brief, you call the theories in the Dhamma, theories of Dhamma, say what is Dana, what it means, what is Sila, what are the factors. So there are kind of compendiums which explains Dhamma. So if you have access to that kind of a resource, so in the beginning, then it will be much easier, because you know all the Sila, what is Dana, what is Sila, then you know the Four Noble Truths, then you know the Paticca Samuppada, the dependent origination, then like that. So with that knowledge, then it is much beneficial to read the Tipitaka. So when you start reading it, then it will help to connect the things in the Tipitaka much easier that way. Dạ vâng, thì Ngài ban đầu muốn nói là thực ra thì nếu mà mình là một người mà đọc sách rất là nhiều thì thực sự là mình có thể bắt đầu bằng bất kỳ một cuốn sách nào, vì thực sự là về kinh tạng thì bất kỳ cuốn sách nào cũng rất là nhiều lợi ích. Tuy nhiên thì thực sự là để hiểu kinh tạng nó cũng rất là khó. Về cuốn kinh thì mọi người có thể chỉ đọc một cuốn kinh của Ngài có các ngài dịch thì thực sự rất là khó. Vì vậy mà khi mà học một cuốn kinh thì chúng ta sẽ cần rất là, để học chánh kinh chúng ta sẽ rất là cần về các bản chú giải, và thực sự để không phải, và đồng thời thì chúng ta cũng phải học về tiếng Pali nữa để có thể hiểu được cái nguồn gốc của nó, vì đôi khi thì dịch từ Pali sang các tiếng khác nó cũng sẽ bị hơi chênh lệch một chút. Vì vậy mà chúng ta lại vừa phải học về cả không chỉ nguyên chánh kinh mà cả chú giải, cả Pali nữa. Và kể cả với những người mà biết tiếng Pali, tức là biết về các ngữ pháp Pali và họ có thể dịch được tiếng Pali đi nữa, thì cái việc mà có thể móc nối được các sự kiện và các nội dung ở trong phần chú giải với nhau để hiểu được và có một cái chánh kiến, có một cái quan điểm đúng đắn thì nó cũng rất là khó. Cũng rất là khó, nhiều người cũng nên vậy là chúng ta sẽ rất là kết hợp rất là nhiều yếu tố, không phải chỉ nguyên là việc học Pali mà học tập về chú giải, về chánh kinh. Và vì vậy mà việc có một người thầy là rất là quan trọng, một người thầy nào đó để có thể giúp cho mình giải tỏa được các thắc mắc cũng như là những cái câu hỏi khi mà mình học phần chú giải cũng là kinh tạng. Vì khi mà mình tự học thì mình có thể có tư duy, tôi nghĩ nó đôi khi rất có thể là sẽ bị tư duy lệch lạc, đi ra khỏi cái chánh kiến. Nên là rất là cần một người thầy, và Ngài nghĩ rằng là ở Việt Nam thì chúng ta sẽ tìm được một người thầy như vậy, tức là một người thầy có thể vừa dạy chúng ta kinh điển, nhưng mà người đấy dạy chúng ta kinh điển dựa trên chú giải cũng như là dựa trên Pali văn bản chính, thì từ đấy thì mình sẽ hiểu hơn về kinh điển cũng như là chú giải và hiểu sâu hơn những lời Đức Phật dạy. Ngoài ra thì ở đất nước Ngài thì chắc là có, và Ngài cũng không rõ là nước mình có không, tức là đã được dịch Việt chưa, vì sẽ có một số văn bản, một số cuốn sách mà nó sẽ nói về những phần rất là cơ bản trong phần kinh điển, ví như là giới là gì, tam bảo là gì, duyên hệ là gì, nghiệp và quả của nghiệp, rồi thì duyên hệ và 12 nhân duyên là gì. Đấy, những cái phần đó thì khi mà mình nắm được những cái kiến thức cơ bản rồi thì mà khi mà mình đi vào chánh kinh nó sẽ dễ hơn một chút, để mình có thể dễ dàng để móc nối những cái ý với nhau giữa chánh kinh, chú giải, rồi những phần đó với nhau để mình có thể hiểu được và có một cái tư duy đúng đắn về các kiến thức ở trong kinh tạng. Tuy nhiên thì nếu mà mình không tìm người thầy như vậy thì thực ra lại đọc ở đâu, ngài cũng vẫn sẽ khuyến khích đọc. Tuy nhiên thì một cách tốt nhất thì vẫn nên là tìm một người thầy để có thể giúp mình có thể học được sâu hơn. Yes. So regarding the meditation, I would like to share you a couple of things. It's
say for example now in the Tipitaka, especially in the Sutta Pitaka, there are different suttas, like hundreds and thousands of suttas we find. So these suttas are expounded to different individuals, right? And various individuals, depending on their qualities, depending on their traits, right? Buddha has expounded these suttas. So in these suttas, some of the suttas might, in the cultivation of mind, we have 3 stages basically, right? We have Sila, Samadhi, and Panya. We have 3 stages. So some suttas have more focus on Sila, right? The practice of Samadhi and Panya is very less explained, right? Yes. So it might be the case because of that individual. He only need the practice of the Sila, maybe, right? For the instruction for the Samadhi and Panya, maybe it's not needed for him, or maybe it should be done in a later period. So that's one case, right? And in some of the suttas, it's about the Samadhi which is explaining, nothing about the Sila, nothing about the Panya. It's about the Samadhi and maybe a little bit on the Panya. And so in some suttas there might be like very specific type of Samadhi Buddha is talking, right? A specific type of a meditation, like that. So when you move into the Vipassana, there are 16 stages within the Vipassana. So Buddha might be expounding for that person for a particular Vipassana. We find that like only a particular stage Buddha is explaining, trying to induce that person for the practice, for the improvement of his practice. So then what happens is that when you start reading, if somebody new is reading, then you cannot understand where it is given you, that it is Sila, Samadhi or Panya, and especially when it comes to Panya, which Panya is described, which Vipassana Jnana is describing. Even for me, it's sometimes very difficult to understand what is this talking, whether it's a supramundane state or whether it's a state before that, like that. It's sometimes very difficult. Sometimes it includes both, right? Yes. So you need to have a kind of an expertise, a good knowledge, and especially with the kind of a practice from a teacher. So because of this reason, I would easily recommend you to meditate on 2 things, two techniques, which is the Mahasi method and the Pao method. The reason is that these books, these methods, these teachers are strictly practicing what is in the book. It's like that. Why we need a book is that because it's our practice, right? It has been our practice for thousands of years, and it has been coded, like it's kind of a manual, step by step, what you have to do next, right there. So these teachers strictly follow this method, and if somebody is practicing, there are less chances that the things can go wrong. You get what I mean, right? So there's less chances that things can go wrong, right? So I'm not being critical. I'm not looking down upon the other methods, right? So what I can very safely recommend is these 2 methods. And lucky for you, I think you all have some teachers, good teachers who have trained from Pao, right? I met a couple of teachers living in Hanoi, not in Hanoi, right? They live in, you have to travel, right? Yes. Cannot remember that. There's a thing of, The folk being I think so. I've been twice there. I cannot remember. Yes. And then so like that you can find teachers here and there, Yes. and maybe Mahasi teachers are there as well. So I'd like to recommend these teachers and that kind of a practice, so that then it will be easy. So for a beginner, it's very difficult to understand, right? Where and what to practice. Yes. Dạ vâng. Và liên quan đến việc hành thiền thì thực sự là việc các phương pháp hành thiền sẽ được nhắc rất là nhiều trong các bài kinh, nhưng mà thực sự thì Đức Phật cũng giảng nó dựa theo căn tánh của từng đối tượng mà Đức Phật giảng. Ví dụ như là giới định tuệ thì có với cái vị này thì
Đức Phật sẽ giảng nhiều hơn về giới, vì ở cái mức độ với trí tuệ người đó lúc đó và kinh nghiệm với người đó lúc đó thì cái người đó sẽ cần phải tu tập giới nhiều hơn, và nhờ vào từ giới đó thì vị đó sẽ có thể phát triển được cao hơn. Tuy nhiên với người khác thì Đức Phật lại giảng nhiều hơn về định, tức là về samadhi, về thay vì về giới và về tuệ, để vị đó có và về thiền định thì có tận 40 đề mục thiền định và có rất nhiều thứ, và ngài cũng chỉ ra tập trung vào một đề mục trong 40 đề mục thiền định này thôi, để vị kia có thể chứng đắc được một cái gì đó, thì cái đề mục đó nó sẽ phù hợp với vị đấy, nhưng mà không chắc là sẽ phù hợp tất cả mọi người. Tương tự như thế thì cũng sẽ có một vị nói Đức Phật nó sẽ tập trung vào về phần tuệ thay vì phần giới và phần định. Tức là phần tuệ thì nó có tận 16 tầng thiền tuệ, và ngài Đức Phật cũng sẽ tập trung vào một tầng thiền tuệ nào đó đối với từng vị hành giả khác nhau, và để vị đó có thể tập trung với cái đề mục đó để có thể chứng đắc được lên các tầng thiền cao hơn. Thì nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều về căn tánh và đối tượng mà Đức Phật muốn hướng đến, và Đức Phật muốn giảng bài kinh đến với đối tượng đấy. Thì với một người sơ cơ như chúng ta thì ngài khuyên rằng là mình có thể lấy đề mục để thực hành thiền là giống như phương pháp của ngài Mahasi hoặc ngài Bao. Vì sao? Vì hai phương pháp đó đã được thực hành rất là lâu rồi, và thậm chí là có những cuốn sách để chỉ riêng về cái vấn đề là hành thiền theo các ngài đó như thế nào. Và vì được hành lâu rồi và cũng có rất nhiều người có kinh nghiệm rồi, nên là thực sự là rất là ít khi mình sẽ hành thiền sai hướng. Và khi mà mình hành thiền có câu hỏi nào, khúc mắc nào thì cũng sẽ được giải đáp một cách rất là dễ dàng. Và thực sự ở Việt Nam thì ngài cũng đã gặp được một số vị mà đã theo dòng thiền võ và có kinh nghiệm khi mà hành thiền theo của ngài Bảo. Ngoài ra thì ngài tin là theo ngài Mahasi cũng có những vị mà theo thực hành thiền theo ngài Mahasi, và từ đó thì mình sẽ có thể theo những ngài đó, những vị đó để mình thực hành thiền. So don't be discouraged, right? Don't be discouraged by any sense, right? So like you can do some reading, no problem. There is nothing wrong, right? Because there are hundreds and thousands of things that we can learn and practice in the things. Right? So if you get the opportunity to do some reading, no problem. But it's very important to find the right resources. Dạ vâng, và ngài muốn khuyến khích chúng ta rằng là chúng ta cũng không nên vì ngài phân tích vậy mà chúng ta đang nản chí, chúng ta nên tinh tấn với hành thiền và cố gắng thực hành thiền tìm phương pháp phù hợp nhất với mình. Và thực sự thì nếu mà việc đọc thì thực sự là đọc bất kỳ một cái gì cũng đều mang lợi ích cho mình hết. Nên là mình tiếp tục đọc, và điều quan trọng nhất vẫn là tìm đúng được cái nguồn, tìm đúng được cái tài liệu mà mình muốn tìm. Kính bạch sư là con được tìm hiểu về kinh điển ấy, thì con cũng biết rằng là đọc cái bài kinh nào cũng có giá trị ấy, nhưng mà nó có một cái sự logic để với cái sự hiểu biết còn nông cạn của con ấy, thì để nó có một xây dựng cho mình một cái nền tảng từ cái nhỏ nhất đến cái hiểu sâu xa hơn. Là khi mà anh đọc kinh ấy, có những bài kinh 1 pháp, chương 3 pháp, 4 pháp, 5 pháp, 7 pháp, 8 pháp thì nó cứ như vậy, thì nên bắt đầu với những cái cuốn kinh nào đơn giản nhất là mình sẽ nền tảng. They want to ask that among all the suttas in the Tipitaka, should he start with which sutta so easy to understand and easy to practice? Should okay. You spend some time first reading the Dhammapada, right? It explains about many advices for our practice. Reading the Dhammapada, it's like short stanzas. You can read maybe 2-3 stanzas per day, and then you can finish it. So it can be a good learning, which it covers various topics, small topics. Anh có thể bắt đầu bằng kinh pháp cú Dhammapada, thì nó sẽ gồm có những bài kệ rất là ngắn ấy, thì một ngày anh có thể đọc tầm 2-3 kệ. Sau đó thì những cái kiến thức ở trong đấy nó cũng rất là cơ bản và những rất là quan trọng. Then after that he can start the Digha Nikaya. Digha Nikaya.
và sau đó thì em sẽ học trường bộ kim TKDK á. Thì bảo thì rất là nhiều Sorry, sorry. em muốn hỏi thêm gì không? Các người có câu hỏi gì? Hỏi. Có câu hỏi. Xin hỏi người mà hay có mong theo thì đang làm hết. Chúng ta So my aunt have a question. If a person who is followed by if he or she is followed by a host, what should we do? So because we leave him alone. Are you sure that he's followed by a ghost? Is she sure? She's certain. cô ấy chắc chắn là mình bị dông theo, nên là mà sao có biết là mình bị ma theo? Mình có chắc chắn là cái người đấy thực sự là có bị vong theo không? Chắc chắn. Thì nói sao chắc chắn được? Không, tức là vì sao mình em thấy chắc chắn. In the sea. Cái nghĩa là nhiều là cái Okay, so let it be. Nó theo kiểu mau rất là dài. không cái khác đấy là cháu hay Ngáp không phải ngáp đơn giản là một cái mà ngáp hơi hít thở ra rất là dài lên, đấy là nói rất là dài luôn, không phải nghĩ luôn, băng luôn. Thực ra cái đấy nó là cái tưởng tượng của mình mà. Đấy là một người mình nhìn với người ta như thế thì có thể là đấy là cái tâm tưởng của mình suy nghĩ She said that like sometimes the person Stream have some strange behavior like began like very long like that. What is The action of like somebody It's like some strange behavior that normal people will not do that. So they think that there are maybe because of some power with us, so they do this behavior. Yes. I mean, yes, it's explained in the Deganikaya commentary about the instruction on how to deal with this kind of evil spirits. Somebody is possessed by a spirit, how to deal with it. So it's basically an instruction for the monks, which is explained. So like it's about chanting Harita. At first you go and chant. As far as I remember, it starts from the Metta Sutta. So chant the Metta Sutta with a very peaceful way. You are inviting that deity to leave. A couple of days you do that. The monks, it's an instruction for the monks. So then after that, there are a few other suttas, maybe Ratana Sutta. I can't remember the exact sequence. And finally, there's something called Atanati Sutta, which is very powerful and very specific to remove the evil spirit. So that's like the last resort. So you don't apply that firstly, Yes. right? So like that, there's a sequence explained. So that kind of a thing is there in the practice of Dhamma. I think maybe some chanting will help in the initial stage, right? Maybe the Metta Sutta. So maybe she can read the Metta Sutta meaning in Vietnamese and read the Pali and chant in Pali like that, right? Asking the evil spirits to leave in a very kind way. Right. Dạ vâng, là cô giải thích là lúc đấy là trong trường bộ kinh thì cũng có nhắc đến cái việc mà làm sao để có thể xử lý trong một trường hợp một người bị kiểm soát bởi một cái vong linh. Thực ra là nó là một cái linh hồn, một cái spirit being phi nhân số. tôi cứ nói là phi nhân. Tức là thực ra thì đấy con sẽ dùng từ phi nhân. Thì chúng ta sẽ có thể là tự khinh hộ trì. Đó, thì là tự khinh hộ trì thì mình sẽ bắt đầu bằng cái kinh tâm từ, giải tâm từ đầu tiên Metta Sutta, và đó là
thường thì đó là mức độ thấp nhất, thì thường sẽ là bằng tâm từ của mình, thì mình sẽ cầu mong là vị thiên nhân phi nhân đó vị ấy sẽ rời xa mình để cho mình có thể yên ổn. Và sau đó thì mình có thể thực ra cái hộ trì tận 11 bài kinh, và ngài bảo là nếu mà mình tụng kinh mà không được thì mình có thể tụng một bài kinh cuối cùng, tức là bài kinh quan trọng nhất là Adhan Vị. Cái bài kinh Atanatia, Yes. Atanatia có nghĩa là trong chú giải của kinh Trường Bộ thì có cái sự hướng dẫn, nhưng mà thực sự thì sự hướng dẫn thì là dành cho các vị chư tăng, là để làm gì khi mà có trường hợp của phi nhân quấy phá, khi mà các vị chư tăng tu không dừng thì có thể bị những vị phi nhân quấy phá, thì có thể được là đọc bài kinh là kinh các bài kinh hộ trì, ví dụ như là đầu tiên là kinh đọc kinh tâm từ, đọc kinh niệm từ, hoặc là có thể đối với cư sĩ của mình có thể đến gặp vị chư tăng, thì các vị việc các vị đọc kinh hộ trì cũng phần nào đó giúp đỡ. Khi mà những vị phi nhân đấy thì họ được nghe những bài kinh hộ trì thì có thể là họ sẽ không theo mình nữa. Trong 11 bài kinh hộ trì đấy thì là cái mức độ bài kinh cao nhất gọi là bài kinh Atanatia. Bài kinh Atanatia mọi người có thể search bài này trên YouTube, hoặc là kinh giải tâm từ trên YouTube cũng được. Nhưng mà thường thì là không nên bài kinh Atanatia khi mà tâm mình không vững thì chưa nên tu. Đây là mở đầu sẽ là bài kinh tâm từ, và kinh tâm từ thì mình sẽ có thể là mình nói bằng tiếng Việt trước, một đoạn tiếng Việt, và sau đó thì mình có thể tra tin bằng Pali, đó là tụng bằng Pali, và sau đó thì sẽ tụng bằng Pali thì mình không có nữa. Nhưng mà một cái người mà người ta bị không theo như thế là người ta không có đọc kinh, tin Chắc là nhiều chỉ có người ta không biết, không dám biết cái hỏi hay lắm, không có hỏi thì vậy cái người cạnh phải giúp sư đấy rất là tình sư đấy. Cái người nào cái này cũng mà mình khi mà không nhận ra được ấy, thì mình sẽ không thể nào biết cách tỉnh hóa mình nhận ra là mình đang có vấn đề nhưng đấy là bản thân mình, những cái người người ta bị như thế là không tin cái gì cả, mình đi làm việc của Việt Nam không có đủ phước để nhận ra vấn đề ví dụ nó có ảnh hưởng đến người xung quanh chứ không phải là người ta sống với mình đâu. That person who has a God follow them, they don't have faith in the Dhamma, they don't have a faith in the Dhamma teachings. So what can we do? Since they don't have faith, so they will not chanting anything, they will not read anything, they will are afraid that they will not agree to meet among or anything. Not agree to. To meet among, so that they can chanting the Pali for them. So Yes. it's very difficult. Yeah, it's very difficult for me. I like, see now in Vietnam, in Hanoi, I'm just here for like 2.5 months now, only 2.5 months in Hanoi, and I associate very few people, right? Very small community of Theravada Buddhists. Even from that, like very few people I am associating, not in masses. And this is the second time I'm hearing this kind of a thing. This is the second time I'm hearing this kind of a thing. I'm thinking why it is happening in Vietnam, maybe. Like it happens in our country too, but it's quite rare. It's very rare to hear. Very rare. Because maybe we have many religions and many beliefs that will not right according to Buddhism. So they think Maybe I think it's now I stayed in Malaysia like from last maybe this like December, November to January. I stayed in Malaysia for 2 months exactly, and there we lived with the Malaysian Chinese. The Malaysian Chinese. I went there for some medical treatment with my 2 other monks, and so we were treated. We were taken care very well by the Malaysian Chinese. So they have these problems. They also the Theravada community is quite small. I think it's much higher than maybe here.
but still it's a small community. But I think mostly they also have is the worship of the ancestors. Mm. So I think these ancestors, after passing away, if they are not reborn in a faraway place, like I believe that because they know that their children will do some offerings to them, they might be staying closer nearby, and then create a lot of problems. That's what I felt, because I think they also have a lot of the ancestry thing in the Malaysian Chinese community. I believe it's the same kind of a culture that you all have inherited Yes, from we also have a Chinese. worship our ancestors. I believe that is the problem. So if this person is not coming to a monk, then how can I say? How can I advise? Right? So I'll tell you, right? So there are, there are something called the witchcraft. No, the English word for that. We do some mantra, right? Mantra means like we do some chanting, not a chant in that kind of a mantra. Is a kind of a Sanskrit word, right? So there are people who are doing this kind of thing, doing mantra and removing. But in our country also they have, but some are fake, some can do it. Yes. So, but I don't know how it's in your country, and I don't recommend either that way. Yes. So because that might have a very bad impact, but it works. I know for some skillful. I think they call it call it witch doctor, right? In English called witch doctor. Okay, just forget it, right? So these people, some of them can repel this Yes. one, but it's better to repel them in a very gentle way, like with metta and all, So it's about convincing the person to do it, Yes. right? Tại vì thực ra là cũng rất là ít vị đến hỏi sư về vấn đề này ấy. Là thực sự sư cũng không có nhiều kinh nghiệm lắm. Tuy nhiên thì sư ở Việt Nam 2 tháng rưỡi rồi, và thực sự là sư cũng không gặp quá là nhiều người. Thực ra sư cũng không gặp nhiều người. Thực ra là ở mình cũng chỉ có một nhóm các Theravada nhỏ thôi, và thực sự là, nhưng mà tuy vậy thì ngài cũng đã gặp 2 người đã hỏi về vấn đề này rồi. Đây là lần hỏi thứ 2, và thực sự là những cái việc này ngài thắc mắc là tại sao mà ở Việt Nam là mọi người hay hỏi về vấn đề này như vậy. Tại vì thực ra là ở nước ngài thì thực ra là rất cũng có xảy ra, nhưng mà rất ít, cực kỳ ít thôi, mà thực sự mọi người rất là ít hỏi. Và ngài cũng đã kể là ngài từng ở Malaysia cũng ở khoảng tầm 2 tháng, thì cũng có một cộng đồng Theravada nhỏ như mình thôi, cũng là lớn hơn một chút, nhưng nói chung là vẫn nhỏ. Thì họ cũng nhưng mà họ là bên Malaysia mà kèm tức là nguồn gốc từ bên Trung Quốc cơ. Bên Trung Quốc và họ cũng sẽ hỏi về vấn đề đó. Thì là ngài nghĩ như vậy, thì ngài nghĩ rằng là vì có một cái truyền thống là chúng ta tôn thờ tổ tiên, và mình cúng cổ tổ tiên hàng tháng, thì khi mà với người chết mà khi mà họ không thể lên cõi thiên ngay lập tức, thì họ vì cái sự cúng dường, vì cái sự cúng tôn thờ tổ tiên của mình, vì cho họ hoa quả rồi rất là nhiều thứ, thì họ sẽ làm vào bên mình nhiều hơn so với phong tục của các nơi khác. Mình có thể là do một cái không, nhưng mà đấy chỉ là một cái suy nghĩ của ngài, là để lý do tại sao là có vấn đề thôi. Tại vì chính vì còn ngài cũng không chắc, còn bản thân nếu vị đó không gặp đến một vị tăng thì thực sự nó rất là khó cho ngài có thể tìm một cái giải pháp nào đó. Tại vì không đến gặp các vị tăng thì các vị tăng cũng không gặp các trường hợp đấy, thì cũng không thể nghiên cứu được xem có thể giải pháp nào. Thì ngài nghĩ rằng là có thể là trong một số như kiểu ở Sri Lanka hoặc là một số nơi thì họ có, nó sẽ không giống như các bài kinh các bài tụng kinh, mà là các bài chú niệm, hoặc là các bạn bên đại thừa cũng sẽ có những một số bài như thế. Thì là nếu một vị đấy có thể mà tụng các bài vị đấy thì có thể là bảo vị đấy khuyến khích vị đấy, thuyết phục vị đấy là làm như vậy, thì có vẻ là nó có hiệu quả. Còn thực ra là ngài thì nó là một vấn đề ở bên mà Phật giáo, ngài cũng sẽ không recommend, tức là ngài cũng không khuyến khích, nhưng mà ngài thấy là nó có hiệu quả thì chia sẻ với mình thôi, là có thể là sẽ khuyến khích
Vì vậy mà tất cả sẽ quay về việc lại là chúng ta sẽ thuyết phục vị ấy, nhưng mà thuyết phục vị ấy đứng là một vị tăng, hay thuyết phục vị ấy có thể tụng những cái bài mà có thể giúp vị ấy có thể giải làm sao có được linh hồn. Có nghĩa là kiểu là ngoài ngoài bên ngoài giáo pháp Phật thì vẫn có những cái ví dụ như kiểu là đạo sĩ, có những cái khả năng như là trừ tà ma. có những cái vị thầy thật sự đạo sĩ họ có khả năng gọi là đuổi những cái tà ma đi đi, nhưng mà thật sự thì ngài không khuyến khích, bởi vì cái việc đấy nó có thể nó có thể có hại. Thì giải trình bác sĩ là con muốn hỏi là ví dụ như là một người từ trước đến nay mà chưa biết về các cái năm giới, chưa giữ được năm giới, từ trước đến nay chưa giữ được năm giới, đến bây giờ mà hiểu và cũng muốn giữ giới, thì những cái năm cái giới mà mình vi phạm từ trước đến nay thì có ảnh hưởng gì đến cái người đấy không? Ảnh hưởng trong kiếp này tiếp sau hay là Ảnh hưởng, nó có ảnh hưởng trực tiếp cái kiếp sau như thế. nghiệp đã rơi vẫn phải Có nghĩa là một người mình chưa tu tập về, mình không hiểu về Phật pháp, từ bé đến giờ mình phạm rất là nhiều giới, có nghĩa là mình có ít nhất là có cái 50 giới đấy thì mình cũng đã vi phạm, ví dụ thế. Thì đến bây giờ người ta tu tập và không giữ được cái 5 giới đó, thì những cái vi phạm rồi có ảnh hưởng gì đến cái nghiệp của người ta không? Đấy. Devante, she asked about the 5 precepts. It's like until now, when we are adult, we know about 5 precepts and we keep 5 precepts. But in the childhood, maybe when we are growing up, we will break the 5 precepts. But we didn't know 5 precepts until now. So the results of the karma when we break 5 precepts, we don't understand and we don't know 5 precepts. What is the result of that? Like in general understanding, like in worldly terms, we say that if you do something wrong without knowing, without your understanding, then it's not much of a problem, right? It's less bad, right, than what you do it knowingly, right? So, but in Abhidhammic sense, right? So, the weave in the sense, whether you have the right view and the wrong view, it's a very what do you call, a very critical factor which determines the intensity of the karma, right? Say for example, there might be a person who might be killing a mosquito, right, knowing that this is wrong, right? You know, this is a bad karma, right? So that person do it, but he knows this is wrong, right? So, and because of this thing, he has a kind of a hesitancy. He's hesitant to hit that mosquito. So which means that, because of that, when you're having the right view and you know that this is wrong, the intensity of the karma is slightly lesser than a person who doesn't have it. Which means that if somebody doesn't know it, he will directly hit the mosquito and kill the mosquito, like that, right? So which means that it has more intensity, right? Because of the hesitancy, because of the hesitant nature, by knowing it, then this becomes less intense. So in that sense, the karmas that somebody did without knowing it, then they have more more adverse results because of that, because they did not know it and the intensity was higher, but now it's less. Ngài có giải thích rằng là theo một cái hiểu chung của mình ấy, thì sẽ là ai mình làm việc gì đó mà mình không biết thì mình sẽ hưởng quả ít hơn so với là mình làm gì đó mà mình đã biết rồi. Thì tại vì do mình không biết mình vẫn làm đấy, là chính là kiểu vô ý, nhưng mà thực sự theo vi diệu pháp
thì cái việc mà hậu quả cái quả của mình làm thì nó sẽ phụ thuộc vào việc là mình có chánh kiến hay là mình có tà kiến cái suy nghĩ đúng đắn của mình về cái hành động của mình làm. Ví dụ như là lấy ví dụ việc mình đặt một con muỗi chẳng hạn, thì với một người mà biết giữ năm giới như mình thì khi mà mình đặt con muỗi thì mình sẽ biết là mình đang làm một điều ác, và chính vì mình biết là mình đang làm một điều ác đó thì mình sẽ có một sự do dự khi mà mình làm, và chính cái sự do dự đấy nó khiến cho cái việc mà cái tác động mà mình đập con muỗi, cái sức mạnh của mình đập nó sẽ giảm bớt hơn so với là một người bình thường mình không biết là mình đang đập con muỗi là một điều sai đấy, thì là mình sẽ dùng một cái lực rất là mạnh để giết con muỗi đấy. Trong đó thì nếu mà mình biết là mình đang làm một điều sai thì con muỗi đấy có thể vẫn chết nhưng mà cái lực nó sẽ yếu thôi. Thì đấy thì là cái mức độ và cái quả của việc là hành động nó sẽ phụ thuộc vào cái việc là mức độ nặng nhẹ của việc là mình biết là mình làm việc đúng hay là điều sai. Vì vậy mà nếu mà theo cái diệu pháp thì việc mà mình đang việc mà mình làm những điều ác mà mình không biết nó sẽ có hậu quả nặng nề hơn là việc mình làm những điều ác mà mình biết rồi. Tức là khi mà mình bây giờ mình biết giữ năm giới rồi thì những cái hậu quả cũ của mình thì mình vẫn sẽ nhận quả, nhưng mà bây giờ thì khi mình biết năm giới rồi thì những cái đấy nó sẽ nhẹ hơn. Cái hậu quả mà việc mình sự phá giới nó sẽ nhẹ hơn sau khi mình đã năm giới rồi, thì ít nhất là biết rồi thì vẫn tốt hơn là không biết. Kiểu mà giữa hai người làm một số thì người hiểu đúng sai thì cái quả nó sẽ nhẹ hơn, người không biết về đúng sai thì cái quả cùng một công việc như vậy là nặng hơn theo cái chính kiến. Nhưng mà câu đó không biết không Thì đấy là suy nghĩ thông thường đấy, thì ngày hôm đó là suy nghĩ thông thường mình là thế, nhưng mà theo thì đi dưỡng khác lại khác. Có thể là mình đã giữ năm giới rồi, mình biết phân biệt phải trái đúng sai, đôi khi mình cũng vất vả nhưng mà nó sẽ đỡ hơn nếu người không biết không giữ năm giới. Từ giờ đến tương lai không cần thì thực ra là nó vẫn có nghĩa đúng không? Chúng có hỏi Không biết bất cứ một em người đang nghe có hỏi không? Có là họ gì trong cuộc sống cũng được. Rồi cái khó khăn trong cuộc sống cũng được ạ. Hỏi cái gì cũng được. Hỏi nên một cái điều Chẳng như biết hỏi gì. tại sao con làm mãi Dạ. cái đấy tự trả Làm lời. đi đâu? Ví dụ cái câu hỏi cái gì nữa ví dụ là làm thế nào đấy, những ước nguyện của mình thì thầy phải có tu trả lời được luôn gì đấy. Yes. Thì đấy mình cũng rất nhiều mà. It's going on. And then we ask every way to ask a question. That's we are Tài Số tới think about question. vẫn không có tài, không có khí thì cái này không có. Thì có rồi nó mới hết. Đấy mình hiểu mình không cần hỏi. Không ạ, thực ra là mọi người nghĩ là mình biết câu hỏi nhưng mà mình sẽ trả lời tương đối khác. Mình lại học được thêm một cái gì đấy, chứ không phải là mình nghĩ là đó là một câu hỏi trả lời một câu hỏi. Bạch sư là con thấy là khi con có nghe một vài vị chia sẻ, vài chi tâm chia sẻ là khi mà cái tâm tham của con người nó lên cao độ ấy thì có thể chém giết lẫn nhau, dẫn đến chiến tranh, dẫn đến rất nhiều những cái tình trạng xấu xa ấy. Thì và con cũng được thấy rằng ở Myanmar này, rồi ở Ukraine này, rồi Trung Quốc với Đài Loan đấy, thì sư có thể chia sẻ sâu hơn cho con về cái phần này để có hiểu cái nội hàm bên dưới tại sao nó lại dẫn đến cái tình trạng như vậy theo góc nhìn của đạo Phật nhân quả của mình. Granted, there are some monks they explain that because of the greed of people, Because of the greed, greed. loha, yes, we suffer from the war, from the conflict, like Sorry. war, the war, Over the conflict of, as we have the war or some in Myanmar, Ukraine, China, and anything like that. So can you give me more insight about these things? Whether is it because of the loha of the people, Because of the greed people, or nowadays flood is the result? what is the result? The results of the conflict, the war, the disaster. Can Bante give some view like nowadays the low part, the greed in people is growing very strong.
So if that's some monks say that that's the reason. Nowadays there is more war, more conflict around the world. So can Bande give some Yes, yes. I mean, I would say like throughout the history there was war, and there was no period in this world without, in the recorded history, without war, right? So in any point of time there was a war in, at least in any part of world, right? Last maybe 2,500 to maybe maybe 4,000 years, there was a war always, right? In recorded history. So the problem is like now it's getting more intense, as the monks are saying. So according to them, it says that when the time goes by, when you go into the future, the loba of the people, the greed, not only the greed, and moreover all the defilements, loba, dosa, and all the defilements, they get more intensified within the people, right? So that happens. It's more intensified, and because of that, there will be a lot of conflicts, right? And then there will be a lot of fighting, and it's explained in the Dhamma. So, and also because of this, the lifespan of the humans are getting shortened, right? We know that this what do you call this? The population is, the numbers are getting bigger and bigger, and it's expanding. We see a growth in the population, but in terms of the lifespan, it's getting shorter and shorter, right? So we know that our parents' generation, our grandparents, they lived somewhere close to 100 years, right? But now it has been lessened, right? So it's happening like that. So it's because of the defilements. So from the context of Dhamma, it's explained the same way. It happens in that way. Yeah. So the quality of the life has improved, right? We have access to more good things, material things, but the other side, our lifespan is getting shortened, right? It's because of lower, right? So what we eat, it's not as nutritious as that our parents and our ancestors ate, right? So what we ate, what we are breathing, what we are drinking, right? So they are not nutritious and contains a lot of toxic, right? So these are the reasons that those things are happening, right? Thầy cũng nói là thực ra trong kinh cũng có thể nói với cái mình rồi thì là vì càng ngày thì thực ra thì là cái việc chiến tranh thì nó sẽ xảy ra, tức là trong lịch sử thực ra là lúc nào cũng sẽ có chiến tranh, trong lúc nào cũng sẽ có chiến tranh nội bộ rồi gì đó trong suốt 2.500 năm vừa qua. Và thực ra thì càng ngày thời gian càng trôi qua và cái chỉ là nó càng ngày càng tăng cái mức độ lên thôi. Tức là hiện tại thì không chỉ nuôi là tham mà tất cả những phiền não khác, rồi là tham sân si, tất cả những phiền não khác đều tăng dần, càng ngày càng tăng lên. Và vì vậy mà nó dẫn đến rất là nhiều cái cuộc chiến tranh, cuộc cãi vã giữa người với người. Và ngay cả đến bây giờ thì mặc dù cuộc sống của chúng ta sung túc hơn, chúng ta có tiện nghi hơn rất là nhiều và dân số cũng phát triển và tăng trưởng rất là cao. Tuy nhiên thì cái tuổi thọ của con người càng ngày càng sụt giảm, vì chúng ta ăn những đồ ăn không giống như tổ tiên chúng ta uống những đồ thứ mà nó không có nhiều dinh dưỡng như tổ tiên chúng ta. Nên là về tuổi thọ con người càng ngày càng sụt giảm, và tất nhiên là và thực ra là trong cái đó thì do một phần cũng là do các phiền não càng ngày càng tăng trưởng, càng ngày càng xuất hiện rất là nhiều trong cuộc sống, trong đó là có tham. Theo em nhớ thì có một bài kinh Đại Bát Tiết Giảng, em có thể tìm lại. Không, cái bài không có nghe trong câu hỏi xưa rồi, không phải cặn kẽ. Ví dụ như trong cuộc sống ấy thì mình phải đặt ra những cái mục tiêu là tháng phải kiếm được bao nhiêu tiền chẳng hạn, hay là mục tiêu là mua nhà, mua xe, ví dụ thế chẳng hạn, thì đấy là tham. Và khi mà nhưng mà lại trong cuộc sống mà nếu mà lại không đặt ra những cái mục tiêu đấy thì mình lại sẽ không có cái để hướng đến, và ở đây thì chị rất là mâu thuẫn trong những cái việc như này. Thì bạn thế
there are questions about the goals in our daily life. It's like we have to setting goals in order to live a normal life, a lay life. But when we setting goals, like we have to get enough money to buy house, to buy motorbike or to buy cars. But I think that is related to loha, related to greed. So what should I do? Whether we should set goals or should not set goals? Whether set goals will relate to loha? Cannot drive ourselves without some lover, right? So ideally with this question you should become a nun and practice, right? Because then you're totally the total. You can set your life, you can direct your life in the way of the practice, right? I mean, so then, like, say if somebody is ordained, then obtaining the requisites can depend on little requisites, right? Whatever the people donate you can eat, right? Like that you can live and try to be contented with that kind of a thing. So, but in terms of if you are living a lay life, then if you cannot be totally devoid of loba, right? Even as monks, we have loba, right? We have to. It arises in our mind. So, but still the setup, that the life is supportive to reduce it. But for lay people, it's not very supportive. So you cannot set goals without loba. And also we have to understand that in Buddhism, that Lord Buddha never, he knows that not everybody can become monks and nuns, not everybody can go in that path. So because of that, Buddha admires, especially if somebody is earning money in a proper way, right? And the Buddha never stops or prevent or discourage on accumulating wealth, right? So he's telling, Buddha is admonishing to be content, right? You can expand yourself, right? You can increase your wealth in a proper way, righteous way, but you have to be content. That's the most important thing, right? Ngài nói rằng là chị có thể trở thành một vị ni sư, có thể giải đáp được câu hỏi này. Vì nói chung là vì cuộc sống một vị tu sĩ, một vị tăng thì chị sẽ hoàn toàn dựa vào vật phẩm cúng dường, và các bác cúng dường bao nhiêu thì mình sẽ vui vẻ bấy nhiêu, tức là bao nhiêu thì mình sống bấy nhiêu. Thì thật sự thì như vậy thì mình chắc chắn được những câu hỏi, những cái suy nghĩ và những cái thắc mắc như vậy, suy nghĩ như vậy để mình đỡ bị phiền não. Quan trọng thì còn thực sự thì về cuộc sống của một người cư sĩ thì tất nhiên là thực ra là cuộc sống của các vị tăng thì các vị tăng vẫn có cơn tham, và vì vậy các vị đấy rất là rèn luyện để có thể làm giảm thiểu cơn tham đó. Tuy nhiên thì là vì cuộc sống vị tăng là cuộc sống mà không giữ tiền, là cuộc sống mà có các giới luật nên là rất giảm, tức là cái môi trường nó giúp các vị để giảm các cơn tham nhiều hơn là trong cư sĩ. Tuy nhiên thì vì vậy mà là một cư sĩ thì rất là khó để có thể là mình đặt mục tiêu mà không có các cơn tham, nó rất là khó. Nhưng mà tuy nhiên thì Đức Phật tất nhiên là Đức Phật biết rằng là có những người có đủ duyên để trở thành một vị tăng hoặc một vị ni. Tuy nhiên có những, nhưng mà Ngài vẫn khuyến khích tất cả mọi người cùng đi trên con đường có thể thực hành pháp và cố gắng đạt đến niết bàn. Nên là vẫn có thể khuyến khích được các cư sĩ cố gắng thực tập. Thì khi mà đấy thì Ngài vẫn khuyến khích mọi người là có thể kiếm tiền bằng chánh mạng, bằng người cái chân chính đúng đắn, và đồng thời cái điều quan trọng nhất là thế là mình hài lòng với tất cả những cái gì mình có, hài lòng với tất cả những gì mình có, và đó là điều quan trọng nhất trong cuộc sống này. Rất là khó để đạt được mục tiêu của tâm tham. Có nghĩa là cái mục tiêu mà giảm bớt tâm tham ấy, đôi khi là cái quan trọng nó là phát triển trí tuệ, thì đấy mới là cái đích thực. Dù là một người tu sĩ hay là một người cư sĩ thì đều phải phát triển trí tuệ để có thể là chấm dứt cái tâm tham của mình. Còn cái việc mình vẫn có tâm tham, vẫn tâm sân thì mình chịu khổ, từ những cái sẹo này tâm bất thiện đấy thì mình vẫn phải chịu khổ. Thực ra là tôi chưa nghĩ là mình cố gắng làm giàu, nhưng mà mình xem cái tư tưởng là mình có thể cúng dường cho càng nhiều hơn ấy. Em thấy có rất là nhiều vị Phật tử mà họ giàu có thì họ sẽ
sẽ có khả năng cái tiềm lực nó hỗ trợ cho Tăng nhiều hơn rất là nhiều so với những người không có nhiều. Tuy nhiên thì nó chỉ là một phần thôi, có cái cảm thấy tâm của mình Ví dụ cái trí tuệ của mình ngày xưa thì Đức Phật cũng không có khuyên các vị cư sĩ là không hay ngừng kiếm tài sản, hay ngừng kiếm tiền, không phải khuyên ai như vậy. Thì là những vị cư sĩ hồi Đức Phật thì là vẫn tiếp tục đi làm một người cư sĩ, vẫn đi kiếm rất là nhiều tiền, rất là nhiều tài sản, nhưng mà cần những nghĩ là cần phải có sự biết đủ, cần biết trí thức, thì là để cái tâm tham và những cái phiền não của mình nó không mất cái sự tăng trưởng. Và thực ra là việc xích mình thì có rất nhiều câu chuyện như ngày Adam Hadika mình học rất là nhiều từ cái việc đó, là vị ấy có những lúc giàu thì sẽ cúng dường rất là nhiều thứ, và đến lúc nghèo thì Đức Phật cũng không hề than trách việc là vị ấy nghèo, mà đến lúc nghèo thì vị ấy cũng cúng dường cho Đức Phật, rất là tâm lượng cúng dường Đức Phật, và từ những cái việc rất là nhỏ nhất như là đồ dùng trong phòng tắm hoặc gì đấy thôi, tại nhà vị ấy có cái gì thì vị ấy cúng dường hết, nên là không phải là cứ do giàu nghèo hay gì đó. Là cư sĩ thì về cư sĩ mình cũng là của Athalinka hoặc là Visaka, Visaka là cư sĩ nước, Athalinka cư sĩ Chị cũng đó là em có một người mà chị các ý cúng dường với cả tâm trạng ấy, nhưng mà cũng theo thời gian cũng có một vài vấn đề mà chị chưa cúng dường trong này ấy, thì kiểu trong lòng mình không có cái sự này, thì không biết là mình phải sống mới với là biết hay là như thế nào. Depending, there are an opportunity that I can give dana to the không phải là một cái nguyện vọng cho đạo. So Có thì phát vẫn hiện cái nào về có thể dùng tức là những cơ hội của mình. so she said that one time she nói là nói qua một vị khác với là trực tiếp rồi, nhưng mà chị chưa thực hiện được. one time she went to in Myanmar. Tipitaka Sayadaw. She have a vow and she told Tipitaka, but using She she set like a vow to like give some donation, but in the reality, due to some circumstance, that vow may not be fulfilled. So what should she do? Should she like have to say something to the TV to come to say no? What should she do if So- she cannot fulfill? Yes, I think it's better. Like the problem is, like in your culture, do you have a belief that that kind of a thing is a bad karma? In your culture, in Vietnam, like you have something like that. Maybe I think maybe like when we say something that we cannot fulfill it, maybe not a thing. But there is no bad karma associated with that. But the where the bad karma can happen, it's the point when you are telling us, like when you make a vow and when you make a promise, you know that at the point of them making the promise that you are not going to fulfill it, then it's a lie. Yes. That's where the bad karma is. So after that, there can be circumstances that you may be not able to fulfill it. So it's better to communicate to that party. That's it. So now she don't need to do anything. If this is not a good karma, so she don't need to do anything. Like No, she says to inform the Sayadaw. Có nghĩa là thực ra thì là nếu mà cái việc tác ý mà mình tác bài quý vị tam tạng này, lúc đấy với cái tâm trong sạch thì nó không tội lỗi. Nhưng mà các trường hợp nó có thể có tội lỗi là khi mà mình tác ý nhưng mà thực ra trong tâm của mình nó có cái sự dối trá này. Ví dụ như là dù là mình nói thế nhưng mà ý định trong ngay đầu là mình sẽ không làm, thì đấy có thể là một cái lời nói dối, có thể là một cái nghiệp xấu. Còn nếu mà cái khoảng tại cái thời điểm đấy mình tác bạch với người tam tạng với cái tâm bố thí thường thì đấy là một việc tốt. Mặc dù có những cái tình huống xảy ra mà mình không có thể thực hiện được thì là mình không vấn đề gì cả.
mình có thể là tìm cách để liên hệ lại, để tắt mạch lại với người này, để trình bày cái tình huống mọi thứ vậy. Thì trong cái quá trình đấy thì không có cái nghiệp xấu ở đây. Nếu hỏi gì nữa Em nghĩ là thỉnh này một cái bắt quyết cho anh Bạch sang lần cho anh thỉnh này về cho không phòng cái còn Bạch sư là hôm nay duyên lành con được đến Bạch Đế và nghe sư nói pháp thì con có tác ý là con xin thỉnh sư đến thứ 3 tuần sau, con xin thỉnh sư về cái văn phòng của con để mà cho tụi con được cúng giường trai tăng cũng như là thỉnh sư giảng pháp. Dear Dad, thank you very much for being here today to give us a demo talk. And I would like to invite you to go to our office in next Tuesday, so we can be done now. And we'll give us a demo talk in our office so that we can, so more people know you and understand your Dharma. It's a good idea. Tuesday means like this coming Tuesday, right? Next Tuesday in Vietnam time. Yes, Tuesday. Thứ ba là sao? 3 days time, right? Yes. Okay, I will inform some. Still, I don't have any schedule on the Yes. Tuesday, and most probably I will be able to make it. I will confirm him. Thầy sư đang cũng không có lịch gì vào cái nào đó, thì nếu mà có bất kỳ vấn đề gì thì sẽ hỏi lại sư sẽ hỏi lại. Sadhu for the invitation. So we are very happy to be able to invite you here today. So may I request Bante to have a Parita chanting for us today, Okay. and then Upsada can guide us to sharing merit Yes. for all the goodies that we accumulate today. Sorry, but first we want to have some foreign music then after. Yes. So that also we can share, right? Yes. Nghe là khi nào tạm thời Không bị gọi đi. Cái này có thể dùng trực tiếp có một tiếng Việt không? Con xin dân ứng dụng này để xin đi được bố thí vật dụng đến sư. Nói tiếng Việt. Con xin màu tay chân này. Sa đu supportive factor for everybody to attain Nibbana. Nibbana sapacaya sabhavitana tamuchito sudhiroto Nibbana sapacaya. Does it contain food? But this is some towel and like the medicine of the eye. Yes. Vì ngon hơn. This also can be a supportive factor to attain Nibbana. Sư cầu mong là những cái việc này sẽ vì luôn an vui và sống tốt hơn. My brother, the driver today, Yes. because he has some work to go out, and he would like to this bottle of milk. This can be used
for many months. But I'll accept it. I will accept it. Maybe not for many months, right? Maybe for 2 weeks I'm staying in. Then I can consume it. So I can. I will not touch it because if I touch it, then I cannot use it for 2 months. You can keep it here, Yes. and you can hand it over to Mrs. Lee. Yes. Cái này dân công nghệ cao. Thưa bác sư, con có một phần tinh tài thì con xin được gửi sư và con xin gửi đến ca đi của sư khi cần sư có nói nhớ của So today, the people entrust me, and I will represent Mrs. Lee to receive this money from people who like to donate 4 requisites to Bante. If Bante need anything, please tell Mrs. Lee. Sa thu sa thu. This is also some towel and all the lotus tea. These tea. Hết rồi. May I request advantage for Parita chanting verse and sharing merit guidance? Yes. So we recite the Mangala Sutta. Mangala Sutta. Yes. Sư sẽ tụng bài kinh là Mangala Sutta, là kinh hạnh phúc. Samanta Chakravalesu Atra Gachantu Devata Saddhammang Munirajasa Sunantu Sagga Mukradang Dhammasavana Kalu Ayang Bhadanta Dhammasavana Kalu Ayang Bhadanta Paritta Dhammasavana Kalu Ayang Bhadanta Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Itipiso bhagava arahang samma sambuddho Vijjacharana sampanno sugato lokavidu Anuttaro purisa dhamma sarati sattha deva manussanam buddho bhagavati Swakato bhagavata dhammo sandittiko akaliko Ehi passiko opanaiko pacchattam veditabbo vinyuhiti Supatipanno bhagavato savaka sangho Ujjupatipanno bhagavato savaka sangho Jaya patipanno bhagavato savaka sangho Samici patipanno bhagavato savaka sangho Yadidan chattari purisa yugani atta purisa puggala Esa bhagavato savaka sangho
ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති එවං බුද්ධං සරන්තානං ධම්මං සංඝං ච භික්ඛවෝ භයං වාචං විතත්තං වා ලෝමහංසෝ න හිස්සති තී ඒතේන සච්ච වජ්ජේන පාතු ත්වං රතනත්තයං ඒතේන සච්ච වජ්ජේන පාතු ත්වං රතනත්තයං ඒතේන සච්ච වජ්ජේන පාතු ත්වං රතනත්තයං එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා සාවත්තියං විහෙරති 제තවනේ අනාථ පිණ්ඩිකස්ස ආරාමේ අතකෝ අඤ්ඤතරා දේවතා අභික්ඛන්තාය රත්තියා අභික්ඛන්ත වන්නා කේවල කප්පං 제තවනං උභාසෙත්වා යේන භගවා තේනුපසංකමි උපසංකමිත්වා භගවන්තං අභිවාදෙත්වා ඒකමන්තං අට්ඨාසි ඒකමන්තං ඨිතා කෝසා දේවතා භගවන්තං ගාථාය අජ්ජභාසි බහුදේවා මනුස්සාච මංගලානි අචින්තයුම් ආකංකමාන සොත්තානං බ්‍රූහි මංගලමුත්තමං අසේවනාච බාලානං පණ්ඩිතානං ච සේවනා පූජාච පූජනීයානං ඒතං මංගලමුත්තමං පතිරූපදේශවාසෝච පුබ්බේච කත පුඤ්ඤතා අත්ථ සම්මා පනිදිච ඒතං මංගලමුත්තමං බාහු සච්ඡං ච සිප්පං ච විනයෝ ච සුසික්ඛිතෝ සුභාසිතා ච යාවාචා ඒතං මංගලමුත්තමං මාතා පිතු උපට්ඨානං පුත්තදාරස්ස සංඝෝ අනාකුලා ච කම්මන්තා ඒතං මංගලමුත්තමං දානං ච ධම්මචරියා ච ඥාතකානං ච සංඝෝ අනවජ්ජානි කම්මානි ඒතං මංගලමුත්තමං ආරති විරති පාපා මජ්ජපානා ච සංයමෝ අප්පමාදෝ ච ධම්මේසු ඒතං මංගලමුත්තමං ගාරවෝ ච නිවාතෝ ච සන්තුට්ඨේ ච කතඤ්ඤුතා කාලේන ධම්මස්සවනං ඒතං මංගලමුත්තමං කාන්ති ච සෝවචස්සතා සමනානං ච දස්සනං කාලේන ධම්මසාකච්ඡා ඒතං මංගලමුත්තමං තපෝ ච බ්‍රහ්මචරියං ච අරිය සත්‍යාන දස්සනං නිබ්බාන සච්චි කිරියා ච ඒතං මංගලමුත්තමං පුට්ටස්ස ලෝක ධම්මේහි චිත්තං යස්සන කම්පති අශෝකං විරජං කේමං ඒතං මංගලමුත්තමං ඒතාදිසානි කତ୍වාන සබ්බත්තම අපරාජිතා සබ්බත්ත සොත්තිං ගච්ඡanti තං තේ සම්මංගලමුත්තමන්ති ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සුද්ධිතේ හෝතු සබ්බදා ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සුද්ධිතේ හෝතු සබ්බදා ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සුද්ධිතේ හෝතු සබ්බදා සබ්බීතියෝ විවජ්ජන්තු සබ්බ රෝගෝ විනස්සතු මාතේ භවත්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භව භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ නක්ඛත්ත යක්ඛ භූතානං පාපග්ගහ නිවාරණා පරිත්තස්සානුභාවේන හන්තු තේ සම්උපද්දවේ. So share the merits. So everybody think about the merits that we accumulated today, not only today, from starting point, from the point that you have the intention to invite the Sangha for me to this home, and from that point onwards you accumulate a lot of merits, right? From the invitation, from that thought, and then
doing all these things, right, up until of the offering of the four requisites. So you accumulate a lot of merits. Think about these merits. So that merits we are going to share with the ancestors and the deities. Yes. Thì là ngày mà mọi người hãy nghĩ đến những cái phước thiện mà mình đã làm từ cái quá khứ, từ cái thời điểm mà mình bắt đầu đắc ý là mời chư tăng đến cúng dường, đến những cái việc này, chuẩn bị các cái đồ vật cúng dường đến ngày và cũng như trong buổi hôm nay thì là mình nghĩ đến những phước thiện đấy thì mình có quyết định là mình hướng những cái phước thiện này đến cho người thân, ông bà, cha mẹ, tổ tiên của mình trong kiếp hiện tại này, trong kiếp quá khứ. So first we'll share the merits with the ancestors and the relatives and the friends who passed away. So from the merits that we accumulated, may they be happy and healthy, and may they have a blissful life because of our merits, and also may it be a kusala karma for them to attain nibbana. So with these merits, with this thought, we share the merits with them. Thì mình nghĩ đến những cái người thân đã mất trong gia đình mình, ông bà cha mẹ đã mất, thì mình mong là những phước thiện này thì có đến với họ, mong họ hoan hỉ thọ lành để được an vui, được khỏe mạnh và sống trong mỗi niềm. Idang vô nhati nang hotu sukhita hontu nyatayo. Idang vô nhati nang hotu sukhita hontu nyatayo. Idang vô nhati nang hotu sukhita hontu nyatayo. Now we share the merits with the deities. So may they rejoice on our merits and protect this household and the members of this house, and also all the Dhamma friends, the relatives and everybody gathered here. And may they have a blissful life after rejoicing our merits, and may they help us in the practice of the Dhamma. And finally, may it be a supportive factor for them to attain Nibbana as well. So with this wish, we share merits with these deities too. Bây giờ chúng ta sẽ hướng tâm mình để mà cầu những phước thiện này hồi hướng đến những vị chư thiên, mong là những vị chư thiên cũng sẽ hoan hỉ thọ lãnh và được an vui sớm trước ngộ niết bàn. Mong là các vị chư thiên sẽ hỗ trợ những người ở tại đây tại chư xứ này trong cuộc sống. Akasatta ca bhummatta devanaga mahiddhika punyantang anumoditva chirang rakkantu sasanam. Akasatta ca bhummatta devanaga mahiddhika punyantang anumoditva chirang rakkantu desanam. Akasatta ca bhummatta devanaga mahiddhika punyantang anumoditva chirang rakkantu twang sada. Also we make a wish from this merit until the day that we attain Nibbana. May all of us will have the association of the virtuous, the noble friends, and may us not have the association of the unwise and unlawful people. Chúng ta hướng tâm cũng nguyện là với cái phước thiện này, nguyện mong là từ bây giờ đến thời điểm chứng ngộ niết bàn giải thoát thì được thân cận, luôn luôn được thân cận, được thiện trí thức, người trí đức, chứ không gần gũi những kẻ ngu, những kẻ có giới đức không trong sạch. Yes. Imina punya kamena mami bala samagamo satan samagamo hotu yava nibbana pattiya. So we share the merits with all the beings in this world, and also we make a wish to attain Nibbana from this kusala karma. Chúng ta nguyện là xin chia sẻ tuần phước thiện này đến tất cả chúng sinh và nguyện mong phước thiện này là nhân giúp chúng ta chứng ngộ niết bàn. Idammi punyang asavakkaya vaham hotu. Idammi punyang nibbanassa paccayo hotu. Mama punya bhagang sabba sattanang bhajemi. Te sabbe me samang punya bhagang labhantu. Sadhu, sadhu, sadhu.
Samasa Pachayo Hotu, Sabba Dukkha Pamuchyate. May you be well, happy and healthy.